Xin chào các bạn, video này mình sẽ hướng dẫn các bạn làm các trò chơi dạng lật hình tìm cặp. Đây là một trò chơi rất quen thuộc rồi để rèn luyện trí nhớ. Bạn có thể làm cho nhiều chủ đề khác nhau, ví dụ như chủ đề đồ dùng học tập, hay lật hình tìm cặp trong nội dung học liên quan đến chủ đề động vật. Không chỉ là trò chơi về trí nhớ dành cho trẻ em nhỏ, mà bạn có thể sử dụng như trò chơi ôn tập cho bất kỳ môn học nào khác với cấp độ chơi khó hơn. Chẳng hạn đây là môn toán với trò lật hình tìm cặp dựa phép tính và kết quả phép tính, hay là môn tiếng Anh lật hình tìm cặp, nhưng thay vì tìm các cặp hình ảnh thì tìm các cặp hình và nghĩa của từ tương ứng. Bạn cũng có thể làm trò chơi khởi động cho các môn học khác, ví dụ như lật hình tìm cặp các nhân vật và dụng cụ nghề nghiệp tương ứng của họ cho các bài học về chủ đề nghề nghiệp của mầm non hay tiểu học. Hoặc đây là trò lật hình tìm cặp các cặp quốc kỳ và tên quốc gia tương ứng cho các bài học môn địa lý hay các chủ đề văn hóa du lịch. Bạn có thể làm trò chơi lật hình tìm cặp với cấp độ dễ chỉ 3, 4, 5 cặp hay số lượng 6, 8, 10 cặp gì đó tùy ý bạn. Giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn từng bước cách thức cơ bản để tạo được một game lật hình tìm cặp. Rồi sau đó bạn có thể tùy chỉnh lại hình ảnh hay chữ theo môn học, chủ đề nội dung hoặc mức độ khó như bạn muốn nhé. Đầu tiên mở PowerPoint lên. Bạn có thể bắt đầu từ một slide trống hoặc chèn một hình nền để làm nền trò chơi. Nếu bạn muốn có các nền tương tự thì mình có tặng kèm để các bạn thực hành ở link đính kèm ở phần mô tả của video nhé. Trước hết là ta cần có một ô vuông và một hình ảnh bên dưới ô vuông đó. Với ô vuông này bạn có thể tạo bằng AI hoặc là Insert Shape, vẽ một ô vuông. Với mình thì mình sẽ ghi số vào ô vuông đó để nếu chơi trò chơi này theo tập thể ở trên lớp sẽ dễ để gọi số ô muốn mở. Trước khi tạo hiệu ứng thì có một thao tác các bạn cần làm, đó là bật bảng Selection Pane lên. Cách bật nó lên là vào thẻ Home, chọn Arrange, chọn Selection Pane. Bảng Selection Pane là để bạn biết tên các đối tượng có trong slide. Bạn sẽ cần đặt lại tên các đối tượng đang có. Vì sao vậy? Như bạn thấy, PowerPoint sẽ luôn để tên mặc định ngẫu nhiên các đối tượng theo số đếm như thế này. Mà chút nữa các bạn sẽ cần gắn hiệu ứng và trigger. Nếu như bạn không đặt lại tên trước thì chút nữa đến phần gắn trigger hiệu ứng bạn sẽ rất rối và dễ nhầm lẫn. Thao tác nhanh và đơn giản thôi. Bạn click chọn đối tượng trên slide. Nó sẽ được tô đậm lên ở bảng Selection Pane. Giờ bạn chỉ cần click chuột 2 lần vào tên rồi gõ lại tên của đối tượng. Bạn đặt tên là gì cũng được, miễn sao bạn dễ nhớ. Ví dụ mình đổi cái này lại là O1 và đổi tên cái này lại là hình bút 1. Rồi sau khi đã đặt tên các đối tượng xong, chúng ta đến phần tạo hiệu ứng nha. Ở thẻ Animation, chọn Animation Pane để bật bảng theo dõi hiệu ứng của slide lên. Hiệu ứng của trò chơi lật hình tìm cặp cho mỗi cặp ô và hình sẽ bao gồm hiệu ứng cho thao tác lật ô lên và hiệu ứng cho thao tác khi úp ô xuống. Hiệu ứng lật ô lên thì ô sẽ biến mất và hình bên dưới xuất hiện. Còn ngược lại, để úp ô xuống thì hình sẽ biến mất và ô sẽ xuất hiện. Tạm thời ta sẽ để ô và hình tách rời nhau ra để dễ thao tác. Sau khi gắn hiệu ứng xong thì sẽ chồng ô lên trên hình sau nhé. Cứ căn cứ theo kịch bản hiệu ứng đã có. Giờ để lật ô lên, vậy thì ta sẽ chọn ô số 1, Add Animation, rồi chọn một hiệu ứng biến mất. Bạn chọn hiệu ứng biến mất nào cũng được nhé. Ví dụ mình chọn hiệu ứng là Fade. Rồi giờ nhìn qua bảng Animation Pane, bạn sẽ click vào hiệu ứng biến mất vừa tạo của ô số 1. Nhìn lên thẻ Animation, tìm nút Trigger, bấm vào On Click Off, rồi chọn ô số 1. Điều này có nghĩa là gì? Là khi bấm vào ô số 1 thì nó sẽ tự biến mất. Giờ xếp chồng ô lên hình rồi bạn bật chế độ trình chiếu để xem thử này nha. Khi bấm vào ô số thì ô số biến mất và hình bên dưới lộ ra. Vậy là ta đã xong hiệu ứng lật ô rồi đó. Nhưng khi đáp án 2 ô không trùng khớp ta sẽ phải úp ô xuống đúng không nè? Rồi giờ chúng ta sẽ làm theo kịch bản cho hiệu ứng úp ô xuống nha. Bạn click chọn vào ô số 1, Add Animation, chọn một hiệu ứng xuất hiện. Bạn chọn loại hiệu ứng xuất hiện nào cũng được hết. Ví dụ mình chọn hiệu ứng xuất hiện là Fade. Rồi giờ ở bảng Animation Pane, bạn sẽ click vào hiệu ứng xuất hiện vừa tạo của ô số 1. Nhìn lên thẻ Animation, tìm nút Trigger, bấm vào On Click Off, rồi tìm trong danh sách và chọn hình bút 1. Điều này có nghĩa là khi bấm vào hình cây bút thì ô số 1 sẽ xuất hiện để che lại.
Ở video này mình chỉ hướng dẫn thao tác mà không giải thích quá nhiều về kỹ thuật trigger, nên nếu bạn muốn hiểu thật rõ tại sao lại chọn trigger như vậy thì hãy xem lại video mình đã từng làm ở đây để hiểu rõ hơn về cơ chế nha. Còn video này mình chỉ hướng dẫn nhanh về thao tác cho bạn làm theo thôi. Giờ thì xếp chồng ô lên hình, rồi bạn bật chế độ trình chiếu để xem thử lại thế nào nhé. Khi bấm vào, ô số được mở ra hình bên dưới. Giờ muốn úp ô lại thì bấm vào hình thì ô số được che lại như ban đầu. Vậy là xong rồi đó. Giờ bạn sẽ cần tạo các cặp hình còn lại. Trò chơi có bao nhiêu ô thì tạo bấy nhiêu ô và bấy nhiêu cặp. Thế nhưng, bạn có cần thiết phải gắn animation rồi lại gắn trigger cho từng cặp ô và hình như vậy không? Thì cũng được thôi, nhưng lặp lại như vậy cho cả chục ô chụp hình thì tốn công tốn thời gian quá phải không nè? Giờ mình sẽ chỉ cho bạn một mẹo bí mật để rút ngắn công sức nha. Bạn chỉ cần tạo một cặp hiệu ứng đầu tiên như thế này thôi. Rồi giờ bạn click chọn cả hai, rồi nhấn phím tắt Ctrl D để nhân đôi nó lên. Khi bạn nhân đôi nó lên thì hiệu ứng animation và các trigger cũng sẽ được giữ nguyên và không cần phải gắn hiệu ứng hay trigger lại từ đầu nữa. Nhưng giờ lại có đến 2 ô số 1 thì đơn giản thôi, bạn chỉ cần đổi chữ số 1 thành số 6 chẳng hạn. Nếu muốn thì bạn có thể đổi màu nền ô số 6 thành màu khác. Thế là bạn đã có một cặp số và hình rồi đó. Bạn bấm trình chiếu để xem thử nha. Vậy là ta đã có một cặp ô số và hình. Tương tự như vậy, mình khoanh vùng để chọn tất cả, rồi Ctrl D nhân đôi lên. Giờ mình đã có thêm 2 cặp nữa. Mình đổi thứ tự các ô số thành các số bất kỳ, chẳng hạn là ô số 2 và ô số 7. Tuy nhiên, phần hình ở bên dưới thì sao nhỉ? Nó đang giống như cặp hình cây bút đã có. Nếu bây giờ bạn xóa hình cây bút này đi để chèn hình quyển vở vào thì bạn sẽ mất các animation và trigger đã gắn sẵn đó. Thì giờ lại là một mẹo tiếp theo mình dành cho các bạn để thay đổi giao diện của thể hình bên dưới rất nhanh chóng mà không cần gắn lại hiệu ứng nha. Mình để sẵn hình ảnh tiếp theo muốn thay thế ở trong slide là hình quyển vở. Click chọn vào hình, rồi bấm tổ hợp phím Ctrl C. Bấm Ctrl C để ra lệnh copy vậy thôi chứ chưa dán gì vào đâu hết nha. Rồi giờ bấm vào hình cần đổi. Click chuột phải, chọn Change Picture, chọn From Clipboard. Nghĩa là lấy từ nguồn hình ảnh vừa bấm Ctrl C lúc nãy á. Như bạn thấy đó, bây giờ hình ảnh hiển thị không phải là cây bút nữa mà đã là hình ảnh đối tượng mới là quyển vở rồi. Tương tự, bạn thay thế cho hình cây bút còn lại thành hình quyển vở. Giờ thì bạn đã có 4 ô và 2 cặp rồi. Bạn cứ tiếp tục nhân đôi lên, rồi thay đổi ô số và thay đổi hình ảnh để có các cặp ô và hình tiếp theo. Xong thì sắp xếp nó vào vị trí cho cân đối là được. Cuối cùng bạn sẽ có một trò chơi lật hình tìm cặp có hiệu ứng trông như thế này. Trò chơi hiện tại chưa có hiệu ứng âm thanh khi chơi và chưa có đồng hồ đếm giờ. Bạn có thể chèn đồng hồ đếm giờ vào slide dạng video như thế này. Còn để chèn âm thanh hiệu ứng khi click vào các ô số, bạn có thể chèn vào các hiệu ứng biến mất hoặc xuất hiện của nó ở bảng Animation. Click chuột phải vào hiệu ứng, chọn Effect Option. Ở mục Sound, chọn một âm thanh phù hợp. Hoặc là kéo xuống dưới cùng, chọn Order Sound để tải lên một file âm thanh hiệu ứng từ máy tính mà bạn có cho phù hợp nha. Nên dùng các hiệu ứng âm thanh đơn giản thôi vì đây là một thao tác nhanh. Giờ thì trò chơi của bạn đã xong rồi đó. Nhưng bạn chú ý thêm 2 phiên bản hiệu ứng khác nhau này nha. Bên trái là kiểu hiệu ứng lật úp ô thứ nhất. Bên phải là kiểu hiệu ứng lật úp ô thứ hai. Bạn có thấy sự khác biệt không? Kiểu thứ nhất bên trái là mình vừa mới hướng dẫn bạn xong. Còn kiểu thứ hai bên phải này, nếu bạn muốn làm giống như vậy thì xem tiếp nha. Với kiểu hiệu ứng này, kịch bản lật mỗi ô sẽ là hiệu ứng biến mất của ô số, hiệu ứng xuất hiện của hình. Tất cả diễn ra khi bấm vào ô số. Vậy nên bạn chọn ô số 1, Add Animation, chọn một hiệu ứng biến mất là Zoom hoặc là hiệu ứng tùy với bạn. Rồi tiếp tục click chọn hình, Add Animation, chọn một hiệu ứng xuất hiện cũng là Zoom hoặc hiệu ứng xuất hiện nào cũng được. Ở bảng Animation Pen, mình chọn vào hiệu ứng của hình cây bút 1, rồi nhìn lên phía trên ở mục Start, mình sẽ click vào và thay vì chọn On Click thì mình sẽ chọn With Reviews.
Tại sao lại như vậy thì bạn hãy nghe giải thích rõ hơn ở video này đã có ở phần mô tả để được giải thích chi tiết về cơ chế kỹ thuật nha. Còn ở video này mình chỉ hướng dẫn thao tác để bạn làm theo cho nhanh thôi. Rồi sau đó bạn nhấn giữ nút Control để click chọn cả hai hiệu ứng cùng lúc. Nhìn lên phía trên, tìm nút Trigger, bấm vào On Click Off. Trong danh sách này bạn chọn ô số 1. Lúc này hiệu ứng trên bảng Animation Pen hiện như sau. Có nghĩa là khi trigger là khi bấm vào ô số thì ô số đó biến mất và đồng thời thì hình bút xuất hiện. Bấm trình chiếu để xem thử, bạn sẽ thấy hiệu ứng như sau. Đã có chuỗi hiệu ứng cho thao tác mở ô. Rồi giờ là kịch bản cho thao tác đóng úp ô lại. Kịch bản hiệu ứng này là hiệu ứng xuất hiện của ô số, hiệu ứng biến mất của hình. Tất cả cùng diễn ra khi bấm vào hình. Rồi giờ bạn sẽ chọn vào ô số, Add Animation, chọn một hiệu ứng xuất hiện bất kỳ, ví dụ là zoom. Rồi sau đó lại chọn vào hình, Add Animation, chọn một hiệu ứng biến mất bất kỳ, ví dụ cũng là zoom. Ở bảng Animation Pen, mình chọn vào hiệu ứng biến mất của hình. Rồi nhìn lên trên ở mục Start, bắt đầu mình chọn With Revealed, diễn ra cùng lúc. Như vậy cả hai hiệu ứng này sẽ diễn ra trong cùng một lần click chuột. Giờ bạn nhấn giữ Control để cùng chọn hiệu ứng còn lại. Rồi sau đó tìm mục Trigger, bấm vào On Click Off. Trong danh sách này bạn chọn On Click Off và chọn hình cây bút. Lúc này hiệu ứng trên bảng Animation Pen hiện như sau. Có nghĩa là khi Trigger là khi bấm vào cây bút thì cây bút biến mất và đồng thời thì ô số xuất hiện che lại. Vậy là bạn đã làm xong hiệu ứng cho thao tác lật mở ô và úp ô xuống rồi đó. Giờ thì xếp chồng ô lên hình, rồi bạn bật chế độ trình chiếu để xem thử lại thế nào nhé. Khi bấm vào, ô số được mở ra. Giờ muốn úp ô lại thì bấm vào hình thì ô số được che lại như ban đầu. Đó, như bạn thấy cách làm nó cũng y như cách thứ nhất, nhưng hiệu ứng mở úp ô trong nó hơi khác một chút so với cách 1. Bạn muốn làm theo cách nào cũng được nhé. Tương tự như vậy, bạn tiếp tục nhân đôi các cặp hình lên để không phải thao tác gắn Animation và Trigger lặp đi lặp lại. Rồi thay đổi số đếm và thay đổi hình ảnh như mình đã hướng dẫn. Và bạn sẽ có các trò chơi lật hình tìm cặp 6 ô, 8 ô hay 10 ô, bao nhiêu ô tùy ý bạn. Đến đây hy vọng bạn đã hiểu cách thực hiện trò chơi lật hình tìm cặp này bằng PowerPoint. Hãy sáng tạo lại nội dung chơi và hình ảnh sao cho phù hợp với môn học hay mục đích của bạn nhé. Hãy xem lại một lượt thời gian ở phần mô tả video để theo dõi dễ hơn các thao tác trong lúc bạn thực hành. Chúc các bạn làm được trò chơi như ý muốn. Xin chào và hẹn gặp lại.